Bản tin COVID-19 ngày 20 tháng 8, kỷ lục bệnh nhân ra viện, ca mắc mới vẫn tăng. Trong ngày 20 tháng 8, cả nước có 12.756 bệnh nhân COVID-19 ra viện. Số ca mắc mới COVID-19 ghi nhận là 10.657 ca. Tính từ 19 giờ ngày 19 tháng 8 đến 18 giờ 30 phút ngày 20 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.657 ca nhiễm mới. Trong đó 7 ca nhập cảnh và 10.650 ca ghi nhận trong nước, với 6.132 ca cộng đồng. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 11 ca, tại Bình Dương tăng 968 ca, thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.050 ca, Đồng Nai tăng 29 ca, Long An giảm 50 ca, Tiền Giang giảm 111 ca. Cụ thể, các ca mắc mới COVID-19 ghi nhận tại các địa phương như sau: tại Bình Dương 4.223, thành phố Hồ Chí Minh 3.375, Đồng Nai 686, Long An 495, Tiền Giang 367, Đà Nẵng 167, Đồng Tháp 156, Cần Thơ 147, Khánh Hòa 147, Tây Ninh 122, An Giang 111, Hà Nội 72, Nghệ An 61, Thừa Thiên Huế 61, Bến Tre 59, Bà Rịa Vũng Tàu 57, Đắk Lắk 56, Trà Vinh 47, Bình Thuận 29, Phú Yên 27, Vĩnh Long 23, Bắc Giang 18, Quảng Nam 17, Hà Tĩnh 15, Kiên Giang 14, Bình Định 14, Bình Phước 11, Bắc Ninh 10, Gia Lai 10, Quảng Ngãi 9, Cà Mau 7, Lạng Sơn 7, Quảng Bình 7, Lâm Đồng 4, Bạc Liêu 4, Ninh Thuận 4, Thanh Hóa 3, Ninh Bình 2, Sơn La 2, Lào Cai 1, Quảng Trị 1, Hà Nam 1, Hưng Yên 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 323.268 ca nhiễm, đứng thứ 72 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 169 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.288 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 319.209 ca COVID-19. Trong đó có 130.041 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái, 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Hà Giang, Thái Bình. Ngày 20 tháng 8 ghi nhận kỷ lục số bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh, với 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 132.815 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 666 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 24 ca. Ngày 20 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 390 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 312, Bình Dương 41, Long An 8, Đồng Nai 7, Tiền Giang 7, Khánh Hòa 3, Sóc Trăng 3, Cần Thơ 2, Hà Nội 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Hải Dương 1, Nam Định 1, Trà Vinh 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm 16.306.199 liều, trong đó tiêm một mũi là 14.669.827 liều, tiêm mũi 2 là 1.636.372 liều.